AgriDoctor TV, kênh thông tin nông nghiệp tổng hợp. Hôm nay bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn tất tần tật về đặc điểm, giá bán, cách chăm sóc vẹt Yến Phụng qua video sau đây nhé. Đầu tiên là về nguồn gốc của vẹt Yến Phụng. Vẹt Yến Phụng còn có tên gọi khác là vẹt Hồng Kông. Sở dĩ có tên gọi như vậy là do chúng là một loài chim thuộc họ vẹt và được xem là có nguồn gốc từ Hồng Kông. Ngoài ra loài vẹt này cũng được tìm thấy tại các khu rừng ở Australia. Yến Phụng thuộc nhóm vẹt nhỏ đuôi dài, khi sống ở ngoài thiên nhiên hầu như loài vẹt này không có khả năng tự vệ hay chiến đấu. Tiếp theo là về đặc điểm ngoại hình của vẹt Yến Phụng. Yến Phụng là loài vẹt có ngoại hình nhỏ bé, đáng yêu. Khi trưởng thành chú vẹt này chỉ dài trung bình 18 cm bao gồm cả phần đuôi. Dù vậy, chúng có tỷ lệ cơ thể rất cân đối và đẹp mắt. Phần đầu khá tròn với chiếc mỏ dài quặp xuống đất đặc trưng của loài vẹt, đôi mắt sáng màu đen láy trông rất lanh lợi. Quan sát kỹ có thể thấy Yến Phụng có một chiếc mào nhỏ và mềm mại được tạo nên từ các sợi lông mao. Phần mũi là đặc điểm giúp chúng ta phân biệt được giới tính của loài chim này, cụ thể mũi của con trống có màu xanh hoặc hồng, còn con mái có màu trắng ngà. Tuy nhiên, chỉ khi chúng đủ 2 tháng tuổi trở lên thì đặc điểm này mới trở nên rõ nét. Bộ lông sặc sỡ chính là điểm thu hút nhất của vẹt Yến Phụng, giống như bao loài vẹt khác. Màu lông của những người bạn nhỏ bé này cực kỳ đa dạng, cũng chính vì vậy mà chúng được chia làm 50 loài vẹt Yến Phụng khác nhau. Được nuôi phổ biến ở Việt Nam là những chú lông có màu vàng, phối vằn đen ở lưng và đầu, ngực và bụng có màu xanh, đuôi xanh đậm. Tiếp đó, ta cùng tìm hiểu về tập tính của vẹt Yến Phụng nhé. Khi sống trong tự nhiên, Yến Phụng là loài có bản tính hiền lành, chủ yếu là do chúng không có khả năng chiến đấu. Đổi lại chúng có tốc độ bay rất nhanh để tránh kẻ thù, thêm vào đó là khả năng ngụy trang và lẫn trốn tài tình. Những chú vẹt đến từ Hồng Kông bị cho là không nhanh nhạy bằng các loài vẹt khác, cho nên để chúng nói được sẽ mất nhiều thời gian hơn. Yến Phụng là loài chim sống theo cặp và rất chung thủy. Chúng gần như đẻ quanh năm và nhiều nhất vào mùa hè. Yến Phụng mái đẻ trứng tương tự như gà, vịt, khi số lượng trứng được 4 đến 6 quả chúng sẽ bắt đầu ấp, cả con trống cũng sẽ cùng tham gia ấp trứng. Thời gian ấp trứng là 18 đến 22 ngày, những chú chim non nở ra sẽ được bố mẹ chúng kiếm thức ăn và nuôi nấng khoảng 1 đến 2 tháng để đủ cứng cáp. Sau đó chim bố và mẹ sẽ rời đi để chim non tự lập và tìm nơi khác tiếp tục sinh sản. Kế tiếp, bác sĩ nông nghiệp sẽ chia sẻ cho bạn cách chuẩn bị lồng nuôi cho vẹt Yến Phụng. Khi nuôi vẹt nói chung, người nuôi nên sử dụng lồng bằng kim loại như sắt, inox thay vì lồng chim bằng gỗ. Nguyên nhân là vì loài vật này sở hữu chiếc mỏ rất cứng, có thể đục khoét phần nang gỗ của lồng. Nên đặt lồng vẹt ở nơi thoáng mát và đủ ánh sáng tự nhiên, có thể gần nơi có cây cối để vẹt được gần gũi với thiên nhiên hơn. Bên trong lồng bày sẵn các vật dụng cần thiết để vẹt ăn, uống nước, giá đứng. Chú ý chuẩn bị thêm một chiếc ổ lót vào mùa sinh sản. Kế đó là về thức ăn cho vẹt Yến Phụng. Về thức ăn khô, cám viên là loại thức ăn chính nên có trong khẩu phần ăn hàng ngày của vẹt. Loại thức ăn này chứa hàm lượng dinh dưỡng cao, dễ tìm mua và bảo quản nên rất tiện lợi. Ngoài ra thì thức ăn khoái khẩu của Yến Phụng là các loại hạt khô như gạo, thóc, kê, ngô.
Những loại hạt này chỉ nên chiếm khoảng 1/6 khẩu phần ăn vì nếu cho ăn nhiều có thể làm giảm tuổi thọ của vẹt. Về rau củ và trái cây. Đây là những loại thức ăn không thể thiếu đối với sức khỏe và sự phát triển của vẹt yến phụng. Nên bổ sung vào khẩu phần ăn hàng ngày các loại rau củ có màu xanh hoặc vàng. Ngoài ra, các loại trái cây như táo tàu, nho, xoài cũng rất tốt cho vẹt. Bạn có thể thử vài cách sơ chế khác nhau như băm, xắt nhỏ hoặc xay để tìm ra cách giúp vẹt thích thú với các món ăn này. Lưu ý tuyệt đối không nên cho yến phụng ăn bơ, nấm, lõi và hạt của các loại quả, tỏi, hành, đậu sống. Về thức ăn bổ sung, thỉnh thoảng bổ sung thêm vào khẩu phần ăn của yến phụng các loại thức ăn cung cấp vitamin và dưỡng chất cần thiết. Có thể cho vẹt ăn thêm bột vỏ trứng, bột vỏ sò để tăng lượng canxi. Lâu lâu cho chúng ăn trứng luộc và phô mai ghiền để tăng hàm lượng protein và giúp làm bữa ăn phong phú hơn. Sau đây bạn hãy cùng bác sĩ nông nghiệp tìm hiểu về cách chăm sóc vẹt yến phụng nhé. Do có nguồn gốc từ Hồng Kông, nơi có khí hậu tương đồng với Việt Nam nên hầu như vẹt yến phụng sẽ không gặp bất kỳ vấn đề gì về khí hậu, chúng thích nghi tốt và không cần chăm sóc nhiều. Thường xuyên lau chùi, vệ sinh khu vực chuồng nuôi của vẹt, rửa đồ đựng thức ăn, nước uống. Chỉ cho ăn thức ăn sạch, đặc biệt là các loại thức ăn tươi phải được kiểm tra chất lượng trước khi cho ăn vì hệ tiêu hóa của yến phụng khá yếu. Tắm cho chim 2 đến 3 ngày một lần, vào mùa đông chỉ tắm vào những ngày có nắng ấm. Nếu chim có dấu hiệu bất thường như bỏ ăn, ủ rũ thì cần phải mang đi kiểm tra sức khỏe kịp thời. Cuối cùng, ta cùng tìm hiểu về giá bán vẹt yến phụng nhé. Yến phụng được nuôi rất phổ biến trong giới chơi vẹt tại Việt Nam và chúng cũng được bán rất nhiều trên thị trường. Do đó, giá vẹt yến phụng cũng thuộc vào dạng mềm, trung bình giá cho một bé yến phụng rơi vào khoảng 150.000 đến 400.000 đồng. Tuy nhiên với một vài cá thể với nhiều ưu điểm vượt trội thì giá có thể lên tới vài triệu. Hãy cẩn thận với những chú vẹt yến phụng giá rẻ vì rất có thể đó là vẹt kém chất lượng, bị bệnh hoặc dị tật. AgriDoctor TV xin cảm ơn các bạn đã theo dõi video này. Chúng tôi mong tiếp tục nhận được sự đón nhận của các bạn trong những video tiếp theo.